Nam mô Nhật Nguyệt Phật, Nam mô Lôi Vương Phật, Nam mô Điện Vương Phật, Nam mô Đại Thắng Phật, Nam mô Hộ Trí Phật, Nam mô Nhật Thắng Phật, Nam mô Thành Tựu Nghĩa Phật, Nam mô Bảo Tích Phật, Nam mô Hằng Phật Quán Phật, Nam mô Hoa Thắng Phật, Nam mô Ứng Xuân Phật, Nam mô Trí Bộ Phật, Nam mô Ly Mạng Phật, Nam mô Căn Hoa Phật, Nam mô Vô Quý Quốc Độ Phật, Nam mô Cao Xương Phật, Nam mô Thị Hữu Phật, Nam mô Nguyệt Phật, Nam mô Đa Công Đức Phật, Nam mô Bảo Nguyệt Phật, Nam mô Sư Tử Tràng Phật, Nam mô Nhạo Tư Duy Phật, Nam mô Bất Khả Tư Nghị Phấn Tấn Phật, Nam mô Nhạo Công Đức Phật, Nam mô Ứng Cúng Xưng Phật, Nam mô Hoa Tướng Phật, Nam mô Vô Lượng Nhạo Thiết Xưng Phật, Nam mô Bảo Kim Cang Phật, Nam mô Vô Lượng Thọ Phật, Nam mô Bảo Trang Nghiêm Phật, Nam mô Đại Tự Tại Công Đức Phật, Nam mô Thắng Nguyệt Phật, Nam mô Cao Sơn Xưng Phật, Nam mô Bách Quang Minh Phật, Nam mô Quang Hỷ Phật, Nam mô Long Bộ Phật, Nam mô Ý Thành Tựu Phật, Nam mô Bảo Nguyệt Phật, Nam mô Tịch Diệt Phật, Nam mô Nhiên Cử Vương Nguyệt Phật, Nam mô Thượng Thủ Phật, Nam mô Quang Hỷ Tự Tại Phật, Nam mô Bảo Kế Phật, Nam mô Quyển Ly Quý Phật, Nam mô Bảo Tạng Phật, Nam mô Nguyệt Diện Phật, Nam mô Vô Cấu Xưng Phật, Nam mô Xưng Quy Đức Phật, Nam mô Ái Thiên Phật, Nam mô Phú Chướng Thiên Phật, Nam mô Thiện Diễn Phật, Nam mô Bảo Ái Phật, Nam mô Bảo Tụ Phật, Nam mô Bảo Bộ Phật, Nam mô Sư Tử Hoa Phật, Nam mô Cao Tu Phật, Nam mô Nhân Tự Tại Phật, Nam mô Nhân Tại Phật, Nam mô Chiếu Thế Gian Phật, Nam mô Bảo Quy Đức Phật, Nam mô Công Đức Phật, Nam mô Đại Tướng Phật, Nam mô Thời Trang Nghiêm Phật, Nam mô Kiều Lương Phật, Nam mô Hương Tượng Phật, Nam mô Vô Tâm Tại Phật, Nam mô Cao Tràng Phật, Nam mô Thiện Hưng Phật, Nam mô Kiên Khải Phật, Nam mô Thắng Quy Đức Phật, Nam mô Bảo Khải Phật, Nam mô Hiền Kiếp Phật, Nam mô Thiện Hưng Nguyệt Phật, Nam mô Tịnh Tự Tại Phật, Nam mô Sư Tử Nguyệt Phật, Nam mô Thắng Quy Đức Phật, Nam mô Thiện Thắng Phật, Nam mô Bất Khả Thắng Luân Phật, Nam mô Thắng Thân Phật, Nam mô Bảo Danh Phật, Nam mô Đại Hạnh Phật, Nam mô Cao Quang Minh Phật, Nam mô Công Đức Sơn Phật, Nam mô Đại Sưng Phật, Nam mô Pháp Sưng Phật, Nam mô Phóng Quang Minh Phật, Nam mô Điện Đức Phật, Nam mô Thật Tác Phật, Nam mô Mạng Phật, Nam mô Thiện Diễm Phật, Nam mô Thiện Thủ Phật, Nam mô Quyết Định Tuệ Phật, Nam mô Ly Hữu Phật, Nam mô Bảo Hương Phật, Nam mô Thắng Hiểu Phật, Nam mô Sư Tử Quang Minh Phật, Nam mô Phổ Chiếu Phật, Nam mô Xưng Thắng Phật, Nam mô Thiện Trí Tuệ Phật, Nam mô Bảo Nguyệt Phật,